Nước ép dưa hấu của Gufu. Ồ, Gufu có nhiều đồ ăn quá. Ôi kìa, ai uống mất nước dưa hấu rồi đấy? Ai? Đây rồi, bắt quả tang nhé Lucy. Đồ của anh cơ mà. Kính bảy màu. Ôi giời, quả kính gì mà nhìn trống hết cả mặt thế này? Cùng Gufu làm quả kính mới thật bùng nổ nào. Thôi, không có gì phải khóc cả. Ăn bánh đi này Gufu. Đôi giày mới của Gufu. Xin chào các bạn, hôm nay tớ có giày mới này. Con gửi lời cảm ơn đến mẹ yêu ạ. Đẹp quá mẹ ơi. Sao, mấy chú thấy giày của anh thế nào? Quá đẹp phải không? Sao không ai nói gì? Đẹp không thì phải nói chứ. Chán các chú thật đấy. Giày đẹp mà chẳng ai nói gì. Wow, đẹp quá đi. Nhảy xuống đây đú đờn với tụi mình nào. Nhịp điệu cha cha cha. Em đẹp nhất. Đú nào anh em ơi. Ui, bẩn mất rồi. Mùi mắm tôm nữa. Thôi bỏ, chẳng thèm. Mình có đôi khác cơ mà. Yeah.